Kính thưa quý vị, bản tin bóng đá ngày mùng 6 tháng 12. Thắng Lào không chỉ giúp tuyển Việt Nam có sự khởi đầu thuận lợi mà còn là sự khẳng định sức mạnh của nhà đương kim vô địch ở AFF Cup 2020. Tuyển Lào không được đánh giá cao ở bảng B, tuy nhiên đội bóng này muốn làm nên bất ngờ ở AFF Cup 2020. Đặc biệt là tạo ra cú sốc trong trận ra quân với đương kim vô địch Việt Nam. Thực tế, huấn luyện viên Park Hang-seo dành sự tôn trọng cao nhất với tuyển Lào. Ông Park thừa nhận không có nhiều thông tin về đối thủ, ngoài ra, việc tới AFF Cup với đội hình gồm nhiều cầu thủ trẻ, Lào đang thực sự là một ẩn số. Billy Ketkeop Homphone là ngôi sao đáng chú ý nhất của tuyển Lào. Chân sút chơi bóng nhiều năm ở Ligue 1 và Ligue 2 của Pháp hứa hẹn mang tới sự khác biệt cho hàng công đội bóng xứ Triệu Voi. Bên cạnh đó, Sukaphon Vongchiekham với biệt danh là Messi Lào cũng rất được kỳ vọng ở AFF Cup 2020. Chân sút này cho biết anh tự tin ghi được bàn vào lưới của tuyển Việt Nam để giúp Lào có điểm. Nhìn chung hàng phòng ngự của tuyển Việt Nam cần cảnh giác với những mối nguy hiểm kể trên, dù vậy, Quế Ngọc Hải và các đồng đội chắc chắn có thừa kinh nghiệm, bản lĩnh đối phó. Vấn đề của tuyển Lào là họ chưa thi đấu một trận chính thức nào kể từ cuối năm 2019 cho đến nay. Cách đây 2 tháng, huấn luyện viên Vesevaza mới được bổ nhiệm để chuẩn bị cho AFF Cup 2020. Tuyển Việt Nam bước chiến dịch AFF Cup 2020 với tâm thế của nhà đương kim vô địch. Dù thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo vừa trải qua 6 trận thua liên tiếp ở vòng loại cuối World Cup 2022 khu vực châu Á, nhưng nhìn vào mặt tích cực thì Quang Hải và đồng đội lại thu được nhiều kết quả. So với các đối thủ trong khu vực, tuyển Việt Nam được cọ sát với những đội bóng mạnh hàng đầu châu lục như Nhật Bản, Australia, Trung Quốc, Saudi Arabia. Đây là một lợi thế rất lớn trước khi tuyển Việt Nam bước vào AFF Cup 2020. Gặp Lào trong trận ra quân, mục tiêu duy nhất của tuyển Việt Nam là giành trọn vẹn 3 điểm. Tuy nhiên, một câu hỏi đặt ra là huấn luyện viên Park Hang-seo có sử dụng đội hình mạnh nhất hay dưỡng sức cho một số trụ cột nghỉ ngơi. Nhìn lại hành trình lên ngôi vô địch AFF Cup 2018, có thể thấy huấn luyện viên Park thường có xáo trộn về nhân sự trong những trận gặp đối thủ vừa miếng. Và nhiều khả năng điều này cũng sẽ lặp lại ở giải đấu năm nay. Có thể một vài trụ cột được thầy Park cho nghỉ, nhưng không phải vì thế mà sức mạnh của tuyển Việt Nam bị suy giảm. Những cầu thủ mà chiến lược gia người Hàn Quốc mang sang Singapore đều có năng lực, thiện chiến và khát khao thể hiện. Về lối chơi, rõ ràng tuyển Việt Nam ở thế cửa trên sẽ tấn công, thậm chí là đánh phủ đầu để có bàn mở tỷ số sớm, tạo lợi thế về tinh thần. Tuyển Việt Nam cần một trận thắng đẹp để giải tỏa tâm lý sau chuỗi trận không tốt vừa qua. Qua đó có sự khởi đầu thuận lợi cho chiến dịch AFF Cup 2020. Cần nhắc lại rằng cũng với trận thắng ra quân trước Lào cách đây 3 năm ở AFF Cup 2018, giúp thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo tiến thẳng tới ngôi vô địch sau 10 năm chờ đợi. Video kết thúc tại đây, chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất. Hãy nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật nhiều video thú vị. Cảm ơn mọi người.